Good day and welcome back to the channel, people. Today is January 3rd, 2023. This will be my first video for the new year. The past week I've been traveling throughout Vietnam again and still in Vietnam, but I didn't get a chance to drop by any koi stores to kind of do a recording and show you guys the stuff that they have here. Anyways, today I was able to find one here because I am in central Vietnam, in the city of Danang, and here is a koi lover store. Just like in the previous video I had of the one in Saigon, this one is in Danang. I'm guessing this is probably the same store, but I saw some pictures and it looked really nice, so I'm gonna go in and show you guys the store and give you guys a peek here. So check this out. So they have employees working here, but I talked to them before and they don't have mine now. So here is Koi Lover. Here's the address, and then you can see over there the store area. Okay, and so he's gonna show around and let you guys see some of the fish they got here. Oh, okay. Cảm ơn em nhé. He's okay with me wearing the sandals because I got Crocs on, so no issues. So check out this pond here. This is the front center of the store, and they have a big shower in there. Oh, it's got some big old fish here. Em, cái hồ này là cái hồ trước mặt tiệm, là có nghĩa là cái hồ này là mấy cá mà giá trị nhất là chắc bỏ đây phải không? Dạ đúng rồi. So this is the sau cá nhỏ rất là nhiều. Okay. So this is the one in the front store of the store. So when people come in, this is the first thing they see. So indeed, he does have the most expensive fish around here. Vậy mấy cái nữa à? Cá này là em nhập bên Nhật mà mấy cái trại nào? Cái tên là em nhập những cái trại nguyên Danichi này, Ogata, Dainichi, rồi Isa. Dạ, cũng nhiều trại lắm. Vì mỗi trại nó có những cái dòng đặc trưng khác nhau. Những trại ví dụ Kohaku thì Danichi em nhập khá là nhiều. I see. And mấy con mà cái con Kisho one này nè. Dạ. Ồ, không phải. Kyusuri nè. Dạ. Là em nhập ở chỗ nào? Kyusuri cũng trại Danichi ta. Danichi Kyusuri. Mấy con này là cỡ mấy tuổi em? Mấy con này nằm cỡ khoảng độ gần 3 tuổi. Gần 3 tuổi. So almost 3. Vậy thì thường cái màu đen là có mấy tuổi nó bắt đầu lên em? Còn mấy con Kyusuri này nè. Cái màu đen của nó. Màu đen sumi đen nó phụ thuộc vào môi trường nước rất là nhiều. Môi trường nước hả? Dạ. Để quan trọng phụ thuộc vào pH với lại chế độ cho ăn, và phải có điều kiện ánh sáng mặt trời, môi trường tự nhiên. Chỗ này ít mặt trời hay chỉ nó chưa lên thôi? Dạ không, cái này đến mùa nắng em sẽ mở ra nữa. Mùa nắng mở ra. Tại vì mấy cái sumi em thấy bên mấy con show nó lên đẹp rồi ha, mà mấy con này nó chưa lên. Nó tùy theo những cái lô cá, chất lượng cá khác nhau. Có những lô cá chất lượng thấp hơn thì cái sumi đen nó sẽ nhạt hơn và phân bố màu. Mà em thấy mấy con này sau này nó sẽ lên không? Cái sumi nó sẽ lên không? Mấy con này nếu mà chế độ mình chăm sóc cho ăn tốt thì nó vẫn lên. Nó sẽ lên à? Và cái cá nó độ tuổi nó già lên thì màu nó sẽ hoàn thiện hơn, màu sẽ đậm hơn nhiều. Yeah, so I'm asking him about the Kyusuri and how long the sumi is going to take to develop, and he's saying that it depends on, the sunlight, the pH, the food, and so on. Some of them will eventually show up, but as you can see, the sumi on the showa, it's a lot deeper versus those right there, which is kind of interesting. So those might take a bit longer to come up. Mấy em có mấy con này là Yamabuki đấy phải không? Đó là cái con này Karashi đấy. Là Karashi hả? Danichi Karashi luôn hả? Karashi này không phải Danichi. Không phải đúng. Yeah. Mấy con này cỡ bao nhiêu cm em? Mấy con này tầm gần 70 hả? So this is about 60, 67, 68, almost 70 cm. Not from Dainichi though. Mấy con Akata Masuba looks so nice. Wow, yeah, Akamasuba right there. Look at a closer look. Con nó cũng đẹp quá ha, lớn nè. Rồi cái hồ này là cỡ bao nhiêu lít nước em? Hồ này là khoảng độ 50 khối. 50 hả? Cả lọc cả hợi này. Cái lọc này dưới này. Dạ, cái lọc đây. Đây là nguyên cái lọc của cái lọc cá này. Dạ. So
what we're standing on is the filtration sump right here for this whole tank. This one is, I think he said 50 cubic meter of water. 50 mét rồi, nước này. Nước 50 khối. 50 khối. 50 khối nước. Mét 3 hả? 50 mét 3 đó. Okay, so it's 50 cubic meter of water. Trong cái hồ này là mình thường mình bơm là cho cái bộ lọc này là cái đó luôn. Có cái shower luôn, rồi có cái này luôn. Dạ. Nguyên cả hệ lọc này là em có 2 cái bơm lớn ở hai đầu ra. So there's two pump, one on this side and then one for the back, and then on top of this you have a pool. Yeah. Wow. Cái sâu bao nhiêu mét em? Sâu này khoảng độ 1,5 m. 1.5 meter deep. Okay, so it's like about 5 feet, almost 5 feet. Wow. Mà trong cái hồ này thường là nhiều nhất là mình có thể giữ được bao nhiêu con cá lớn vậy em? Anh cứ tính giúp em thì ví dụ nuôi để nuôi tốt thì khoảng độ một con 1 mét khối nước. Có nghĩa là ở này nhiều nhất là cỡ 50 con là tốt ha. Không, 50 cái hồ này còn cái 50 khối là cả lọc. Cái lọc hả? Dạ đúng rồi. Còn cái hồ là bao nhiêu nước? Cái hồ thì nó khoảng độ hơn 30. Hơn 30. 35. So there's actually more filtration space here than for the water itself. Because he said about 35 cubic meter or 50 cubic meter of water flowing through the filtration system. Wow, that's a lot. Ok, rồi vậy thì bây giờ cho mình coi cái sau coi mấy cái hồ nhỏ được không em? Dạ được. Alright, so we're gonna go back and check out some of his smaller ponds and see what's going on. So let me see. In terms of let me do a quick calculation while we're waiting here. So 30 m3 2 gallon. So that's about 8,500 gallons worth of water. Okay, we're gonna go and check out the rest of the store here. It's actually pretty big. Oh, and they have here's another room with a bunch of cameras. Hi, chào em. It's got all these equipments here. Okay. Whoa, look at this. Okay, so let's get để cho mình quay here. It's their operation. You see this? All the tanks here are tosai, huh? Mấy cái này, so this is where they store the tosai. Chủ yếu là tosai và nisai. Tosai and nisai over here. Yes. Okay. So cái hết là em có bao nhiêu hồ đấy? Em coi 1, 2, 3. Oh my god, nhiều vậy. Ở đây là 10 hồ, bên này là 6 hồ. Okay, so there's 10 here and there's 6 here. And then here's bên này 1, 2, 3, 4, 5, 6 cái lớn. And then there's 6 very big tanks here. Okay. Vậy thì đầu tiên chắc cho mình coi mấy cái hồ nhỏ trước ha. Dạ vâng. Để cho mình hiểu biết thêm cái tiệm này. So we're gonna check out the little ones first. Okay. And he's got the acrylic panels on the side. That way we can prevent the fish from jumping out. Thế vì trong mấy cá này nó nhảy cũng nhiều đó nhá. Mình phải cưng mấy cái này á. Ở nhà anh cũng có mấy con nó nhảy ra chết rồi đó. Vì cái này em hay vợt bắt nhiều, hay động vợt đấy. Thành ra cá nó nhiều lúc nó sẽ có những cái con hoại nó phóng lên ra ngoài. Cái này là giúp để ngăn bớt process rủi ro khi cá nhảy ra. Fish take out and call when any the birds on any problem for fish. Okay, so they pick up the fish here a lot, and so to prevent the fish from jumping out, they gotta have the acrylic panels here. So here là tosai. Mà trong cái hồ này là mấy thường là giá cả là sao? Trong cái hồ nhỏ, cá nhỏ trong này là giá cả bán cái sao? Nó tùy theo từng lô, từng trại về từng lô sẽ có những cái giá khác nhau. Ok. Theo từng lô. Có nghĩa là mình chưa biết, giống như là tại vì có mấy chỗ anh thấy là nó bỏ cái giá rồi á. Nhưng mà cái này là tùy cái khách họ lựa cái nào ra rồi mình biết giá rồi phải. Vì ở trong này em cũng theo từng lô thôi. Ví dụ ở trong hồ này là em có tới 3 đến 4 dòng. Ví dụ dòng Kohaku ở đây của tại Kohaku đây của em là giá một khác này, Towa khác này. Hoặc là anh coi lát nữa anh coi bên kia thì Kohaku nó sẽ giá khác. So the price in here is really depending on the fish and the quality. They don't have it on the side yet because it can be it varies. And then here too. Cái hồ này là cỡ bao nhiêu lít nước đây hả? Chắc là cũng hồ này cả của cái lọc là 5 phút nước. 5 phút nước. Mấy cái này là nó cái lọc là chung hết hả?
lọc riêng. Lọc riêng từng bể phía bên kia. Từng bên này. Dạ đúng rồi. Oh, okay. Đây là bể, còn ở phía giữa đó là lọc. Okay, so Và giữa đó là lọc. in the của hai middle bể. is the filtration. This is the tank that stores the fish. Mỗi hồ có từng ngăn lọc riêng biệt. And it's got a lot of aeration too. Em thấy mấy khi mà mình có hơi nó lên mạnh vậy á, Dạ. nó làm sóng nhiều vậy, nó có ảnh hưởng cá gì không? Dạ không ăn gì hết. Đây là thực chất của em, đây là tại vườn cá. Vườn cá. Và em phải bỏ oxy ở ngoài hồ. Thì cái này vì là cái bơm của mình nó có vấn đề trục lạch á, và nó không bơm được á, thì nó vẫn còn oxy. Nó vẫn còn oxy. Để duy trì sự sống trong cá. Thì đúng còn rồi. nếu mà đúng nguyên tắc là mình sẽ làm oxy trong lọc nhiều hơn và ngoài hồ thì nhẹ. I see. Dạ. So Giống như hồ đằng trước. there's a lot of aeration here. And I asked if all that bubbling does it impact the fish, but he said it doesn't really impact it much. But because this is a wholesale, like a selling, like a store, so they have to have a supplemental aeration on the side in case the filtration fails. Ideally, the aeration should be taking place inside a sump, like the front pond, but because this is a smaller operation back here in terms of the pond size, and in case something goes bad, you got to make sure the water gets turned over for oxygen. So that's why he kept it like that. Oh, and then right here he also got a lot more right here too. Trong này em có nhiều loại ha. Usuri, he's got Kujaku, he's got Hiyusuris, he's got Yamabuki here. Yamabuki. Yeah. Ví dụ như Yamabuki của em trong này nó chỉ khoảng độ tầm 3,5 triệu một con này. So those Yamabuki is about 3.5 million Vietnamese dollar. That works out to be like 150 or so, 150, 160. Mấy con này cũng lớn đó nhá. Dạ, mấy con này với lại những cái con mà chất lượng khá chất lượng thì em thường bỏ hai cái hồ có pati này. Vì để nó có thêm một hàu nữa, hàu với những cái vật liệu lọc riêng biệt để tăng sumi đen trong cá. So he's got oyster shells in his baking shower. Check this out. Hàu do bên là có gốm nhật ở trong nữa. Có gốm nhật mà gốm nhật nó ở phía dưới. Okay. Nó hơi khó nhìn. Chủ yếu em bỏ lớp hàu thì xem. So lớp hàu này nó cũng tốt đó, cho cái nước đó. Dạ, nó cân bằng pH lại cho. See, they use the oyster shells because it stabilizes the pH. Bên hồ anh á, anh cũng dùng hết là hàu này luôn. Dạ. Mà thấy rất là tốt. Dạ. Yeah, so I also use this. Cái này hàu của em là hàu gì đâu? Hàu của anh là hàu nước biển. Hàu nước biển. Chẳng phải nước ngọt. Không, hàu đúng rồi, nhưng mà cái này là nung rồi, nung trên nhiệt độ cao để. Có nghĩa là nó đốt rồi. Đúng rồi, để nó diệt khuẩn. Thứ nhất là diệt các mầm bệnh vi khuẩn này. Thứ hai là để khi nó vào nó hòa tan, độ hòa tan nó dễ hơn. So he's explaining to me that his oyster shells have been heat treated to kill off bacteria. Hay ha. Okay. So if you guys saw my video before, we talked about a way to cheat. So if it's heated up, it expands the inside shell, has more hold. Khi mà mình đốt lửa mình làm cho nó nóng lên là nó trong hơn, nó mình nở ra tí là nó có nhiều lỗ trong để cho nó. Tức là khi anh nung lên một nhiệt độ nhất định thì sau này cái vỏ hàu cái canxi nó sẽ bị phân hóa, vôi hóa ra, thì khi vào môi trường nước nó sẽ dễ hòa tan. Nó dễ hòa. He said that the heat also helps it disintegrate easier and break down faster. Otherwise it takes longer. Cái đó mới học mình. Cảm ơn anh nhé. Cái đó khi nào mình về mình phải thử cái đó. Ok, so 3 cái hồ này mình coi đây này. Hàu dong đã được chứng nhận rồi á. Vậy tốt quá ha. Của thủy sản. Em ơi, cho mình lật lên một cái này coi cái hệ thống của em lọc có sao được không? Dạ được anh. So I'm gonna bother him a little bit and ask him to check out the filtration for here. So he's got 1, 2, and 3. So here's how. So have a lot of matting here. Rất là nhiều ha, mấy cái lớp này. Japanese mat right here. Cái này. So these lots here. He's got UV there too. UV. Không nhìn nè. So I should be looking at it. Đau mắt đó. Đây là có mấy cái brush này, mấy cái chổi. Đúng rồi. Got brushes, mats, got Korea pumps. Two material for the system water. It include the cement and some to sell the wax on the down. And here in the water is not wash to go through and the pump take out the
gets clear of the main yeah part, yes. the dirty stuff. Okay. Yes. And UV to Yeah, we saw UV sort right out here. the bacteria. Kills bacteria. That's cool. Okay. So that's how they filter this right now. Mấy cái hồ bên đây là cũng dùng mấy cái này lọc về luôn ha. Dạ đúng rồi, mỗi hồ một lọc kia. Vậy mà thường trong đây là mấy em có đội nước không? Mấy hàng trùng có đội nước không? Có từng Không, cái đây là hệ lọc tuần hoàn kính. Okay. Khi nào chêm nước vô thôi mà. Hạn chế ra nước. So they just top off the water. They don't really do a lot of changes here. Oh, here's a lot of Tancho over here. Huh? Nhiều Tancho nhá. Dạ, Tancho. So this tank is full of Tanchos here. Check that out. Thấy vậy mà cái tiệm này thấy nhiều hơn cái tiệm Coil Lover ở Sài Gòn đó nhá. Có đây thấy nhiều hồ hơn á. Coil Lover ở Sài Gòn. Ở Sài Gòn có một tiệm. Dạ vâng. Nhưng mà mình ở Sài Gòn thì phải hỏi Sơn rồi. Ở đây là ý mình hỏi là tại vì mình cũng có ghé vô cái tiệm Coil Lover ở Sài Gòn á. Mình thấy nó có ít hồ hơn, thấy chỗ này thấy nhiều hơn. Anh ghé lâu chưa? Hả? Anh ghé lâu chưa? Có ghé rồi. Nó mới đây. Mới đây. Cái đấy là khu showroom chính, còn những cái khu phụ với cả. Vậy là bên mấy em có mấy tiệm? Và em thì tổng công ty ở Hà Nội. Có Hà Nội. Gấp chục lần cái này của em. Lớn hơn cái này nữa? Có nhiều khu. Còn ngày mai đi con Hà Nội anh sẽ ghé vô coi. So they even got a big one in Hanoi, so I'm going there tomorrow. So I'm gonna check it out too. Chung thôi. Wow. Okay, nice Tancho here. Then cho anh coi vô mấy cái này sao. And here's some bigger ponds here. So they're like a branch, like a one owner, but they have multiple stores. He's got. Okay, here we got platinums here. Some Showas. Some key shower. Kin shower, yeah. It's got some kin showers here. Yamabuki. Yamabuki này là của trại nào ở nhiều kìa em? Izumiya hả? Yamabuki Ovo của Izumiya. Izumiya? Đúng rồi, Izumiya. Look like the Izumiya. Kinsowa của Sakura. Có tiệm nào? Kinsowa này của Sakura. Sakura. Right. Sakura Kinshowa. Izumiya Yamabuki. Yeah. Real nice. Here we got shower. Nó gặp ba cái shower rất là. Cái này là san hô hả? Cái này là đá. san hô. It's got san hô có này. It's got corals in this one too. Gấu Nhật này, Bissamio này. Cái này của hầu này. Vì là pH ở miền Trung thì nó thấp, nên là bọn em phải bổ sung của hầu. So the water pH here is low, so they use these corals and oyster shell to help increase it. Mà hiện tại bây giờ trong nước có nước mà mấy hồ này là em giữ cái pH bao nhiêu em? Cái pH ở đây là thường ở miền Trung này mình luôn luôn kéo tối đa thôi. Nhưng tối đa của nó chỉ được có trên 7 thôi. Trên 7 thôi hả? Vâng, không được cao. Nhưng miền Bắc thì rất là cao. Right here, for some reason, the water in the southern part of Vietnam is only at around 7 pH, and they have to maintain at that level. Nhưng mà nếu như mà mình không bỏ cái này á, là nước thường thôi á, là cỡ bao nhiêu? Nước thường nó chỉ tầm 6. 6 thôi hả? So the pH is only 6 without the additional calcium. Cái nước cấp của nó thì trên 7, nhưng mà vào hồ này kim cá nó thải ra này. Nó dùng đồ, nó làm chua nước, đúng rồi. Yeah, so they have to keep the water pH at around 7, otherwise as you know, all the biological issues that's going on in the pond, it's gonna bring it down to closer to 6. Wow, I didn't even realize how low the pH is. Oh, here you go. So this one he's got Kuchaku from Momotaro. Cái hồ này lớn hơn nè. So this one here is a bigger one. And bên này mình có Kohaku, Showa and Kuchaku. Cái này all Momotaro phải không em? Của Momotaro hết hả? Hay là nhiều trại? Cái này là có của Momotaro này, có của Isa. Showa là của Isa. So there's Momotaro, there's Isa fish here. Okay. Mà giá này là trong hồ này cá nào cũng giá đó hay là còn Cái này đồng này. y chang luôn giá đó. Cái con này nó chất lượng thường, nhưng giá nó rất là dễ chơi. Đúng rồi, dễ chơi đó. Mấy con lớn nó cũng 2,5 triệu thôi. So all the fish you see here, Chất lượng thường đấy. 2.5 million Vietnamese dollar. That's about slightly less. That's like 95 US dollars. Doesn't matter what size. You see some of them 45 cm, có mấy con tới 45 hả?
So some of them are like 45 cm and larger, so that's about 17, 18. Some of them look like they could be about 19 inches, all for about $100. So that's really easy on the wallet. Cái này dễ chơi, cái giá này dễ chơi thôi. Nó có nhiều dòng chất lượng này. Đúng rồi. Very nice. Đúng rồi. Oh, okay. On this one, we got a lot of Shiros on this one. Shiro from this tank. Sao mấy cái này là của Omosako hết là sao? Cái này là Shiro của Omosako. Omosako nha. So these are Omosako Shiros here. Cái này chưa có giá. Bọn em mới chuyển đổi hồ nên là em chưa cập nhật này. Chưa biết ha. Lúc này thì là 3,2 triệu một con. Cái này á, đoán là vậy hả? Cỡ 3,2 triệu, so about 3.2 million Vietnamese dollars. That's about 150-ish. Do cái nước nó xấu nhìn cá không rõ. Mà thường nước trong mấy cái hồ này nó sẽ trong lên không em? Đó là sao? Có chứ. Có hả? Vì là cái thời điểm buổi sáng mà em hay cho ăn nên là khung giờ này thường là nước nó kém hơn. So in the morning, like when they start feeding, the water is a little cloudy. But see, tại vì khi mà anh thấy mà trong cái hồ này cái màu của cái da con cá thấy nó hơi vàng vàng tí. Nhưng mà nếu mình bỏ ra ngoài là nó trắng lắm ha. Đúng rồi, nó trắng. See when you see it up here, see how much white the fish look when they get out of the water. So don't let the coloration of the fish under the water fool you right now. The water is just a little murky. It's got that tannin look to it. So, but when they're outside, they jump up. It's very white. Đúng là khi mình thấy nó nhảy ra lên rồi nó trắng, cái màu trắng. Đây là khách hàng ở đây là phải bán thau hết. Bán thau hả? Có nghĩa là trong thau thường bỏ bao nhiêu con? Không, mình bắt ra cái chậu. Bắt ra cho mình coi. Đúng rồi ha. Thì coi như đấy nó rõ hơn. So yeah, whenever people come in and buy, they have to bowl it out because the fish inside this pond isn't necessarily representative of the color. Đúng rồi chứ mình tới đây mà mình thấy cái màu mình cứ nghĩ là cái màu nó bị cái da nó bị, nhưng mà lên là thấy nó đẹp. Nha, mấy con này đẹp á. Mấy con này cỡ 30-35 cm ha, tới 4. Có mấy con gần 40 cm ha. 30-40 đó ha. Yeah. These are at least 14, 16 inches. Real nice. Đúng rồi, bên này cái giá của mấy cá này được không? Bên chỗ bên dưới nó bán hơi mắc á. 200-300 gần 400 con. Cho size này nó lớn á. 400 đô hay là 400 đô á. Tùy, đúng rồi. Khó nói lắm, tại vì có khi con cá lớn mà nó không, chất lượng nó thấp thì cái bán rẻ lắm. Thì thị trường miền Trung thì nó cũng bình thường mà. Và em không tập trung nhiều đâu. So those fish were. This one. This one big right here. Cái con này lớn á ha. Cái này là khách chốt cho nên giữ lại cho người ta. Có nghĩa là bán hết rồi đó. Bán hết rồi đấy. So this is all sold, just holding it for the customer. Wow. Okay. Chuẩn bị hàng người ta ăn Tết đó. Mà thường ở đây là nếu như mình nuôi cá cho nó lớn lên là mấy em cho nó ăn một ngày bao nhiêu lần? 3 bữa rồi. On a regular feeding schedule 3 times a day. Wow. So yeah, this is all sold. Thường mùa bên ở đây là thường mình nhập từ vượt qua đây á là một năm là 2 lần thôi. Không phải cũng nhiều đợt. Nhiều đợt lắm hả? Còn mùa chính thì chỉ có 2 mùa. Còn mùa chính 2 mùa đúng rồi. Còn mấy em nhập là giống như mấy tháng được nhiều. Tức là khi nào hết rồi bay qua nhập thôi. Như năm trước của em một tháng về đến 5 lần 5 đợt. Đấy. Tùy tháng. Vâng, tùy từng đợt đấy. Đúng rồi. Ví dụ là em nhập người chạy bên kia đến gộp vào mỗi lần chia nhỏ ra thôi. Đó, okay. thì mình sẽ sắp xếp cái lượng hồ để mình nhận được cá. Right. Đó, rồi thêm nữa là khi nào ổn định cái thì mình nhập số lượng của mình. Ví dụ hôm nay em nhập 40 thùng. Đó, còn lại vài hôm tới lại nhập thêm. Cũng nó dồn cục bộ thì mình rất là khó để xử lý. Đúng rồi. So I asked them like, when do they import the fish from Japan, because here Vietnam and Japan is very close, so it's not the same as importing the fish to America, because we probably do one in the summer or like the fall, and then one in the spring, right? Well, here they do it very often. Sometimes they do it multiple times in a month. It just depends on when they need it. But he told me that there's 2 main seasons, right? There's one obviously in the fall, and then there's one in the spring.
but because of the trip, the flight is only a couple of hours, so it's not too bad. They can do whatever they want. Oh, okay, let's check out this building. Cái hồ này lớn này ha. Cái này là Cái năm gần 40 phút. 44. Mà cái này là cỡ bao nhiêu con trong đây? Cỡ gần 6-7 con ha. Hơn 50 con đó ha. That's over 50 this one. One of the bigger ones. Còn này là chất lượng size to giá rẻ, còn bình thường. À cái này lớn nhưng mà nó giá thường, nó rất là rẻ. Thường giá rẻ là cỡ bao nhiêu? Như con này của em thì nó rơi vào 2 triệu, 6 triệu. 2 đến 6 triệu. Này nó tận 40 đến 55. Okay, so in this pond we got fish that range from 40 to 55 cm. Vietnamese dollar from like 2 triệu tới 6 triệu. 2 million Vietnamese dollars to 6 million Vietnamese dollars. So you're looking at around $70, $80 fish, all the way up to about $250 here. And it just depends on the size of the fish. But he said that the ones in here are very, they're not the super expensive ones. And you can kind of tell based on the quality here that they're okay. They're not the most expensive ones. And okay, so he's got more here on this side. There's a big one here too. Wow, look at this pond. So here. Hồ mình cũng mấy cái lớn này ha. Cái này mà quay buổi chiều hoặc buổi sáng nữa thì nó đẹp. Nó đẹp hơn hả? Vì là cái giờ cho ăn nó bơi lên mặt hết. Nó bơi hết hả? Rất là đẹp. Yeah, he's saying that now the filming now is not as good as it was earlier in the morning or later at night because now the feeding it makes the water a little murky. Không bụng nữa nên là trong ăn nó cũng chưa lên đâu. Nó quen rồi ha. Quen đấy. Yeah, so the fish has a feeding schedule, so they're used to getting to the surface at the right time. And now because it's out of their feeding routine, they're not getting to the surface as often as they normally should. Otherwise, that's why filming now is probably not the most ideal time, but it doesn't matter. We'll just sit and look at the fish. Wow, this one's a pretty big one too. So it's a big tank and the filters in the back. Cái này là cỡ bao nhiêu gì đó? Hồi nãy em nói cái từ hồ nước á. Bao nhiêu? 30 khối. 30 khối hả? Nước sâu. Nước sâu. Sâu khoảng độ 1.75 thôi, mét thôi. tầm mét 7. Mét 7 thôi. Okay, so this is a little deeper. It's about 8,000 or so gallons. Maybe slightly, yeah, I think around at least 8,000, 1.7 liters. 1.7 liters, a little over 5 feet, I would say. Nice deep pond. It's got a lot of different varieties here too. That's Tancho, not 50. A Tancho Doisu. Con Tancho nó không có vảy ha. Dạ, Tancho Doisu. Doisu không có vảy. That's interesting. Wow. Mà cái này là thường ai tới mua đây á, là mình nó chọn cái này rồi mình bỏ vô cái hộp kìa. Dạ, khi nào ví dụ anh chọn thì anh sẽ bắt ra sau. Ví dụ anh thấy con này được, sẽ bắt ra sau để anh xem thì làm một lần nữa. Ví dụ tầm đấy, ví dụ 2 hoặc 3 ngày sau anh mới chuẩn bị hồ thả được, thì anh sẽ thả lại vô đây, anh có nhãn và anh cũng có nhãn rồi, sau không phải lẫn lộn đi đâu được. Thì anh sẽ thả lại nguồn nước này, nó sẽ quen đã và sau khoảng độ 2 ngày anh thả cá nó sẽ khỏe hơn. Và hồi đấy anh sẽ xử lý cho để trước khi anh thả thời gian an toàn. Cho an toàn đúng rồi. So if you were buying a fish here, they'll go out and let you see it, and then they'll kind of prep the fish for a few days before you take it home, just to make sure everything's okay. If that's what you want, that is. Còn bên này là mình còn cũng nhiều quá, bên này cũng còn mấy nhỏ nữa ha. So we got some more small fish on this side. That's right. That's tiny. Nhiều lắm ha. Mà thường cá nhỏ này là mình bỏ đây là có ý là để cho mình nuôi nó, là mình để cho khách nó tới lừa cái cá nhỏ. Dạ, với là mình chia nhỏ từng khu ra thì sau này mình sẽ được quản lý và khách được lựa chọn hơn. Đúng rồi, có nghĩa là khi mình nhập vô là rất là nhiều hơn. Mình nên so what they tại sao mình phải chia ra từng đợt 40 thùng hay 50 thùng này, từng hồ nhỏ để chia ra nhiều và xử lý. Khi cá có vấn đề gì mình sẽ xử lý từng hồ nhỏ nó sẽ dễ hơn xử lý hồ lớn. Đúng rồi. So in
in the small ponds, what they do is when they get the fish here, they split them up, divide them, categorize them, so that's easier for you to pick and easier for them to kind of like track the pricing. Oh, and here we got a lot of Ginrin Benny Boy and some nice chow boy in this one. Ginrin Benny Boy. Kilo này của em là 1,8 triệu một con toàn bộ. Một toàn bộ hả? Yeah. 1.8 million. Benny Boy. 1.8 million. Ah, okay. 1.8 million is about 70 bucks or so. $70 or so. That's a really good price for these fish. Nó giá nó được đó. Mình coi. Bên này là cái bồ lọc đó ha. Dạ, bồ lọc. So this is just the filtration. And here are some more here. Oh, cái loại cá này là mấy con asagi đấy hả? Asagi. Yeah, he's got his asagi here. 800 một con. Oh wow, only 800. That's 40 bucks. It's not bad for the asagi. Wow, mấy con này lớn đó nhé. Dạ vâng. Asagi này là có hiệu nào bên Nhật vậy em? Cái trại nào vậy? Cái này I don't know what breed of these asagis are. They're nice. I mean, they still have patterns that take time to develop. Some of them are very light. con này thì chất lượng bình thường đó anh, vì cái lòng vảy xanh nó không có nhiều, với lại nó không có đỏ đều hai bên vảy. Oh yeah. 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 So this one, the red or the he hasn't started developing yet. So these are like, he said that these are very average ones. That's why they're cheaper. I don't know. It takes time to develop these. Nice. And here we have more. Oh, mấy con này là nó mới về hả? This one just arrived half a month ago. Nó thấy nó muốn ăn rồi đó ha. Dạ. Oh man, mấy con này. Đồ size thì rất là hảo ăn. Đúng rồi. Còn mấy con này là Benny White hết đó, là red Karachi vậy? Cái này là Karachi. Karachi hả? Karachi và có một ít cha voi vàng. Oh, so okay, so these are red Karachi and yellow chow boy. Mà cái này của chỗ nào? Karachi của Marusi? Không phải Marusi. Karachi. Yeah, blue or red Dainichi correct. Có phải Dainichi đâu em á? Hay là có phải Sakai không? Cái này cũng không phải Dainichi đâu. Not bad. Của Narita. Ở đâu? Narita. Narita? Yeah. Oh, Narita koi farm. Red Karachi. Mà chắc mấy con này nó có thể lớn lắm mà tương lai nó lớn lắm mà. Taniguchi chow boy. Yeah. Ah, Taniguchi chow boy. That's part of the Golden Corn series right there. Famous for that, and they have chow boy too. Mà mấy con này á là thường mà cỡ 2-3 năm là nó lớn cỡ chừng nào? Mấy con Karachi của cái trại đó. Narita là nó lớn cỡ mấy chục. Mặt độ ăn nuôi nữa. Yeah. Nếu mà nuôi, ví dụ hồ này ăn nuôi khoảng độ 20-30 con thì ăn nuôi khoảng độ 2-3 tháng 4 tháng lên size tầm 40-50 là bình thường. Yeah. So 40-50 cm in a few months in this small pond, no problem. Tốc độ của những dòng màu lớn rất là nhanh. Đúng rồi ha, mấy con này nhanh dạ, ví dụ no và còn real fast. Ok, còn mấy con này là mình có gì đây? Bên này là Masuba, Asagi, đó là Asagi Masuba, Karachi and Karachi. Wow, có nhiều quá. Có hai cái này cũng có quá trời. And they got a lot of fish on here, all different decent pricing. Đây có Tilapia. Còn cái này có cái gì? Sát lắm. Got the platinum right here. Còn mấy con này cũng mới nhập vô luôn hay sao? Thường hai mùa chính là mấy em nhập cá vô là tháng nào với tháng nào? Mùa chính là tầm tháng 10 với tháng 12. Đó là cái mùa sai. Cái mùa thô sai. Còn thường tháng 3. Sau Tết là tháng 3 tháng 4. Là tầm là mùa đi sai. Okay, so they do the two primary season is
the Tosai season, which is October to December, and then March and April, that's the Nisai season. And that's when they get the new shipments. Wow, this platinums. Love these colors. Nhìn mấy con này khi nào nó lớn này đẹp quá, trắng này á. Yeah. Wow. Ok, tiệm này cũng càng này cũng lớn quá. Chắc khi nào mình xuống Hà Nội mình sẽ coi cái chỗ kia nói là lớn hơn nữa không? Dạ, Hà Nội còn nhiều trại. Còn nhiều trại hả? Nhiều khu lắm. Nhiều khu lắm mà. Dạ. So this is the look of the operation right here. Quite local in Danang. Hope you guys enjoy that. And if you can understand Vietnamese, you probably got more out of it than if you were just waiting for me to translate it. But it's got a lot of tanks in. They were so nice to let me check it out. And they recommend that when I go to Hanoi, check out more than stores on that sign. And for sure I will. So that is something that I'm going to do. Alright, so y'all enjoy that. And I'll upload the next video when I get a chance. Cảm ơn em nhiều nha. Thank you to these guys for letting me check it out.